Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series bên kia của Tứ Tạp Bổn. Qua những trải nghiệm cần tự vừa được thuật lại, ta có thể thấy cái chết không hẳn là sự chấm dứt của ý thức như nhiều người vẫn nghĩ. Tuy nhiên, theo các tài liệu huyền học phương Đông và những ghi chép về hiện tượng cận tự, việc rời bỏ thể xác chưa phải là thử thách lớn nhất. Điều khó khăn hơn nhiều chính là khả năng buông bỏ những ràng buộc của đời sống vật chất. Trong Phật Pháp, cụ thể là trong Kinh Địa Tạng, những người mang quá nhiều tham ái, chấp trước thường được mô tả bằng hình ảnh ngạ quỷ đói khát hoặc các cảnh giới đau khổ sau khi chết. Nếu nhìn dưới góc độ tâm thức, những hình ảnh ấy có thể được hiểu như trạng thái của một người vẫn còn bị trói buộc bởi dục vọng, nhưng lại không còn thân xác để thỏa mãn những dục vọng đó. Ham muốn vẫn còn, sự thèm khát vẫn còn, nhưng công cụ để đáp ứng chúng đã không còn nữa. Chính sự giảng cố ấy tạo nên đau khổ. Từ thư Tây Tạng nhiều lần nhắc đến một nguyên tắc quan trọng. Người ra đi càng nhẹ gánh bao nhiêu thì hành trình phía trước càng thuận lợi bấy nhiêu. Những thứ làm tâm thức trở nên nặng nề không phải là tiền bạc hay tài sản từ thân chúng, mà là sự bám víu vào chúng. Đó có thể là lòng tham, là sự quyến luyến quá mức với người thân, là những ham muốn xác thân chưa được thỏa mãn, là những oán hận không chịu buông bỏ, hay những tiếc nuối kéo dài từ đời sống cũ. Vì vậy, việc chuẩn bị cho cái chết thực chất không phải chuẩn bị cho một ngày cuối cùng của cuộc đời, mà là chuẩn bị cho một sự chuyển tiếp của tâm thức. Người đời khi sắp đi đến một vùng đất xa lạ đều biết chuẩn bị hành trang. Nếu sắp đến nơi giá lạnh, người ta mang theo áo ấm. Nếu sắp đi đường dài, người ta chuẩn bị lương thực và bản đồ. Thế nhưng rất ít người chuẩn bị cho chuyến hành trình mà sớm hay muộn ai cũng phải trải qua. Đó là hành trình rời bỏ thế giới vật chất. May mắn thay, tạo hóa dường như đã dành cho con người một khoảng thời gian để tập buông bỏ. Đó là tuổi già. Khi tuổi tác tăng lên, nhiều ham muốn tự nhiên cũng dần suy giảm. Những điều từng khiến con người say mê lúc trẻ không còn hấp dẫn như trước nữa. Đây không hẳn là sự mất mát, mà có thể xem như một cơ hội để tâm thức học cách rời xa những ràng buộc vật chất và chuẩn bị cho ngày ra đi. Nhưng cái chết không phải lúc nào cũng đến vào tuổi già. Có những người ra đi giữa lúc tuổi trẻ đang rực rỡ nhất. Có những người tự biết cuộc đời trong một tai nạn bất ngờ. Có những người chưa từng nghĩ rằng ngày mai sẽ không còn đến với mình nữa. Chính vì vậy, những trường hợp chết đột ngột thường được mô tả là gặp nhiều khó khăn hơn trong việc thích nghi với hoàn cảnh mới. Không phải vì họ bị trừng phạt, mà vì tâm thức chưa kịp chuẩn bị để buông bỏ những điều đang gắn bó sâu đậm với cuộc sống. Những ghi chép về cận tự thường cho thấy một điểm chung. Càng chấp trước, tâm thức càng dễ rơi vào trạng thái u mê và đau khổ. Càng biết buông xuống, con người càng dễ tìm thấy sự thanh thản. Trong số những trường hợp được ghi nhận bởi các nhóm nghiên cứu hiện tượng cận tự, có một hồ sơ đặc biệt xảy ra tại Thụy Sĩ vào năm 1952. Nhân vật chính không phải một nhà thần học, cũng không phải một người có niềm tin tâm linh mạnh mẽ, mà là một bác sĩ, một người được đào tạo hoàn toàn theo phương pháp khoa học thực nghiệm. Đó là bác sĩ Eduard Kunz. Ông là một bác sĩ có uy tín đang làm việc tại thành phố Annecy. Niềm tự hào lớn nhất của gia đình ông là người con trai duy nhất tên Joe. Joe là một sinh viên xuất sắc đang theo học năm thứ 2 tại Đại học Geneva. Tương lai của cậu dường như đang rộng mở phía trước. Nhưng rồi một tai nạn bất ngờ xảy ra. Trong một chuyến dã ngoại vào tháng 4 năm 1952, Joe bị rơi xuống một hồ nước sâu và chết đuối. Tai nạn đến quá nhanh. Gia đình Kunz gần như suy sụp hoàn toàn. Thế nhưng điều khiến câu chuyện này trở nên khác thường lại không phải cái chết của Joe, mà là một lá thư. Một lá thư đã được gửi đến gia đình trước khi tai nạn xảy ra. Người gửi là một người đàn ông tên Pika. Trong thư, ông ta nói rằng mình đã nhận được một cảnh báo tâm linh và cảm thấy có trách nhiệm phải thông báo cho bác sĩ Kunz. Ông không yêu cầu tiền bạc, không xin giúp đỡ, không đưa ra bất kỳ điều kiện nào. Ông chỉ đề nghị vị bác sĩ liên lạc với mình. Khi nhận được lá thư, phản ứng của bác sĩ Kunz hoàn toàn dễ hiểu.
Ông cho rằng đây là một trò lừa đảo bệnh hoạn. Là một người làm khoa học, ông không tin vào những lời tiên đoán hay các hiện tượng huyền bí. Thậm chí ông còn cảm thấy tức giận khi đọc nội dung bức thư. Nhưng rồi Joe thực sự qua đời, đúng theo những gì người đàn ông kia đã cảnh báo. Sau đám tang của con trai, bác sĩ Kunz không thể tiếp tục làm ngơ. Ông quyết định gọi điện cho Pika. Không phải vì tin tưởng, mà vì muốn biết người đàn ông này đã biết điều đó bằng cách nào. Trong cuộc trò chuyện, Pika đưa ra một lời giải thích khiến vị bác sĩ càng thêm khó chịu. Ông nói rằng Joe vẫn đang tồn tại. Không phải dưới dạng thể xác, mà dưới dạng một hương linh đang mắc kẹt trong trạng thái hoang mang và đau khổ sau khi chết đuối. Theo lời Pisa, Joe chưa thể thích nghi với tình trạng mới của mình. Và điều kỳ lạ hơn nữa là người duy nhất có thể giúp cậu lúc này lại chính là cha mình. Đối với bác sĩ Kunz, đây là điều hoàn toàn vô lý. Một người sống làm sao có thể giúp đỡ một người đã chết? Ông bắt đầu nghi ngờ đây là một âm mưu nhằm lợi dụng nỗi đau của gia đình mình. Nhưng Pika vẫn giữ thái độ bình tĩnh. Ông không hề đòi hỏi tiền bạc, không hề tìm cách thuyết phục. Ông chỉ đề nghị một điều: nếu muốn kiểm chứng, hãy tham gia một buổi tiếp xúc thông qua một động từ trung gian. Lúc ấy, bác sĩ Kunz lập tức từ chối. Đối với ông, cầu hồn chỉ là mê tín. Nhưng rồi có một người đã khiến ông thay đổi quyết định. Đó là vợ ông. Bà đặt ra một câu hỏi mà chính vị bác sĩ cũng không trả lời được. Nếu đây là lừa đảo, làm sao người đàn ông kia biết trước ngày giờ và hoàn cảnh cái chết của Joe? Buổi lễ được cử hành dưới sự quan sát gật gạo, lạnh lùng của Hội đồng Y khoa Đại học. Toàn bộ diễn biến đều được ghi âm để kiểm chứng. Không khí trong phòng khá căng thẳng. Đa số những người có mặt đều mang tâm lý hoài nghi. Ngay cả bác sĩ Kunz cũng chỉ tham dự với mong muốn tìm ra sự thật, chứ hoàn toàn chưa tin vào những điều mà ông Pika đã nói. Khi buổi tiếp xúc bắt đầu, người đồng tử nhanh chóng xuất hiện những biểu hiện bất thường. Cô liên tục nạt nghẹn, thở dốc và giãy giụa. Khuôn mặt lộ rõ vẻ hoảng loạn như đang trải qua một nỗi sợ hãi cực độ. Theo lời ông Pika, đó chính là trạng thái của Joe. Điều khiến mọi người chú ý là biểu hiện ấy rất giống một người đang chìm trong nước và cố gắng vùng vẫy để thở. Lúc ấy, bác sĩ Kunz chợt nhớ đến lời giải thích trước đây của ông Pika. Ông bước tới gần và bắt đầu nói chuyện với người được cho là hương linh của con trai mình. Ông không cầu xin, không thực hiện bất kỳ nghi thức huyền bí nào. Ông chỉ dùng chính tình thương của một người cha và sự bình tĩnh của một bác sĩ phòng cấp cứu. Ông liên tục nhắc Joe rằng tai nạn đã qua rồi. Rằng cậu không còn ở dưới hồ nước nữa. Rằng nỗi sợ hãi đang hành hạ cậu chỉ là ký ức của giây phút cuối cùng trước khi chết. Ban đầu, mọi thứ dường như không có tác dụng. Nhưng dần dần, sự hoảng loạn bắt đầu dịu xuống. Người đồng tử không còn giãy giụa dữ dội như trước. Những lời nói đứt quãng cũng bắt đầu xuất hiện. Theo ghi nhận của những người có mặt, Joe vẫn tin rằng mình đang bị mắc kẹt trong khoảnh khắc chết đuối. Cậu liên tục nhắc đến cảm giác nghẹt thở và ròng rêu trong miệng. Đó là hình ảnh cuối cùng còn in đạm trong tâm thức của cậu. Từ góc nhìn Phật Pháp, điều này khá giống với trạng thái chấp trước vào một kinh nghiệm quá mạnh lúc lâm chung. Khi tâm thức bị một nỗi sợ hãi hoặc một ký ức mãnh liệt chi phối, nó có thể tự tạo nên một thế giới riêng và mãi mắc kẹt trong đó. Vì vậy, điều quan trọng không phải là chiến đấu với nỗi sợ, mà là nhận ra rằng nó đã qua rồi. Dưới sự hướng dẫn của cha mình, Joe dần bình tĩnh lại. Cậu bắt đầu khóc. Như thế đang trút bỏ tất cả những đau đớn và hoảng loạn đã mang theo từ ngày xảy ra tai nạn. Không khí trong căn phòng cũng thay đổi. Sự căng thẳng ban đầu dần nhường chỗ cho một cảm giác xúc động khó diễn tả. Rồi bất ngờ, Joe nói rằng mình nhìn thấy ánh sáng. Không phải thứ ánh sáng của căn phòng, mà là một vùng sáng rộng lớn đang mở ra phía trước. Theo lời kể được ghi lại, giọng nói lúc đó hoàn toàn khác với sự hoảng loạn trước đó. Nó tràn ngập niềm vui và sự nhẹ nhõm. Joe nói rằng mình đã thoát khỏi bóng tối, đã không còn đau đớn, không còn sợ hãi, và xin cha mẹ đừng tiếp tục lo lắng cho mình nữa. Ngay sau đó, buổi tiếp xúc kết thúc. Theo những người tham dự, người đồng tử lập tức trở lại trạng thái bình thường,
Còn đối với bác sĩ Kunz, đây mới chỉ là khởi đầu của những câu hỏi lớn hơn. Bởi điều làm ông bối rối không chỉ là những lời Joe nói, mà là việc một người làm khoa học như ông bắt đầu phải đối diện với khả năng rằng ý thức có thể vẫn tiếp tục tồn tại sau khi thể xác đã chết. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.